Bây giờ chúng ta hãy chuyển đổi toán học thành mã, và tôi muốn hiển thị mã trước, và sau đó tôi muốn cho bạn thấy cách triển khai điều này trong gói của chúng ta. Đầu tiên chúng ta muốn gọi tất cả các biến mà chúng ta cần, đó là độ dài của vector thời gian t. Sau đó h là danh sách chứa tất cả các vector trạng thái này, và c tương đương với h. Sau đó cũng o, f là ma trận chứa tất cả các giá trị từ cổng đầu ra y cho cổng đầu vào, và cứ thế. Và tất nhiên chúng ta muốn gọi các hàm kích hoạt của mình, và sau đó chúng ta muốn bắt đầu quá trình truyền ngược theo thời gian thực tế. Vì vậy, nếu chúng ta chạy quá trình ngược lại, chúng ta đi đến điểm thời gian t cuối cùng, và sau đó chúng ta trích xuất DHT. Từ điểm thời gian cuối cùng mà chúng ta nhận được từ lớp dày đặc, và tất cả các cột tương ứng với vector trạng thái cụ thể HT cho điểm thời gian cụ thể này. Vì vậy, đây sẽ là một vector. Vì vậy, đối với mọi điểm thời gian, chúng ta có nhiều mục nhập như các trạng thái, đó là số lượng neuron trong trường hợp của chúng ta. Vì vậy, đây là một vector. Vì vậy, đối với mọi điểm thời gian, chúng ta có một vector có độ dài n neuron. Bây giờ chúng ta chạy phần tiến lên của mình một cách đảo ngược. Vì vậy, chúng ta sử dụng lệnh đảo ngược trong vòng lặp. Và chúng ta bắt đầu tại điểm thời gian với điểm thời gian cuối cùng. Vì vậy, chúng ta phải trích xuất xt. Đó là những gì chúng ta đã suy ra trước đó trong toán học. Và sau đó chúng ta phải tính các đạo hàm với dependence hyperbolicus. Vì vậy, chúng ta có DHT. Và ở đây, hãy xem xét DHT. Vì vậy, chúng ta có giá trị ban đầu đến từ điểm thời gian cuối cùng. Nhưng sau đó trong vòng lặp, bạn cũng phải tính lại DHT. Và hãy nhớ rằng, DHT đang được tính toán bởi hai phần. Vì vậy, phần đầu tiên đến trực tiếp từ mất mát mà chúng ta có ở đây. Và phần còn lại đến từ ô trước đó. Và tôi sẽ cho bạn xem điều này một lần nữa sau đó trong một vài dòng. Nhưng sau đó chúng ta chỉ cần tính tất cả các đạo hàm đó, nơi chúng ta phải nhân các giá trị đó theo thành phần, theo cấu trúc của ô. Vì vậy, chúng ta có tất cả các đạo hàm của CT này. Và sau đó chúng ta cũng tính các đạo hàm bên ngoài và bên trong của tất cả các hàm kích hoạt. Và sau đó, cuối cùng, tất nhiên, chúng ta nhân các đạo hàm bên ngoài đó với đạo hàm bên trong cuối cùng để có được sự thay đổi của các đối tượng có thể học khác nhau. Và chúng ta làm điều này cho tất cả các cổng khác nhau. Vì vậy, đây gần như là những gì chúng ta đã suy ra trong các phương trình. Và đây là một phần của DHT. Vì vậy, nếu chúng ta làm toán, thì DHT từ ô trước đến từ tất cả các đạo hàm đó, vì đó là nơi chúng ta có HT-1 trong các phương trình. Đây là thông tin chúng ta truyền cho ô trước đó trong thời gian, khi chúng ta thực hiện lan truyền ngược theo thời gian. Nhưng sau đó chúng ta cũng phải thêm thông tin từ mất mát trực tiếp từ điểm thời gian tương ứng. Và vì chúng ta tính toán DHD cho bước tiếp theo trong vòng lặp, chúng ta phải lấy T-1. Vì vậy, không phải T, bởi vì T đến từ đây. Đó là giá trị hiện tại. Nhưng chúng ta phải tính DHT cho bước tiếp theo theo thời gian. Và do đó, chúng ta cần giá trị, các giá trị D từ điểm thời gian cụ thể đó, trong vòng lặp này là T-1. Và sau đó chúng ta có DHT cho bước thời gian tiếp theo. Và tất nhiên, sau đó chúng ta cũng muốn lưu H chẳng hạn. Chúng ta phải triển khai tất cả những dòng đó. Và sau đó tất nhiên, trong chương tiếp theo, chúng ta muốn kiểm tra nó.
Vì vậy, để làm điều đó, trước tiên, tôi sẽ quay lại với mã của chúng ta. Và bây giờ chúng ta muốn triển khai phần truyền ngược trong mã của chúng ta. Vì vậy, để làm như vậy, trước tiên, tôi cũng quay lại phần tiến. Vì vậy, chúng ta có tất cả những thứ đó, tất cả các biến đó được định nghĩa trong phần tiến. Và bây giờ chúng ta gọi OLSTM. Và chúng ta cũng muốn đảm bảo rằng chúng ta theo dõi tất cả các trạng thái đó bây giờ. Ví dụ, tất nhiên, chúng ta muốn theo dõi các giá trị được tạo ra trong các cổng khác nhau. Vì vậy, tôi chỉ cần thêm những dòng đó vào đây. Bởi vì khi chúng ta chạy phần truyền ngược, ví dụ, nếu bạn chỉ triển khai tất cả những dòng mã đó, rằng bạn có thể mắc lỗi chính tả, một điều gì đó sai sót. Để tìm ra điều đó, việc theo dõi các giá trị đã được tạo ra cho các cổng khác nhau luôn có ý nghĩa. Ngoài ra, tất nhiên, đối với các trạng thái khác nhau, để tìm ra, nếu có các thông báo lỗi, điều gì đã sai. Vì vậy, chúng ta làm điều này cho các trạng thái khác nhau. Vì vậy, chúng ta muốn ghi lại tất cả các trạng thái đó. Và chúng ta cũng có thể muốn xem xét những giá trị đó đã được tạo ra bởi các hàm kích hoạt khác nhau. Vì vậy, vui lòng đến phần mà chúng ta có phần tiến ở cuối nơi chúng ta gọi OLSTM. Và sau đó cũng thêm những thứ đó vào đây. Chỉ trong trường hợp có điều gì đó không ổn, và tất nhiên, bạn cần định nghĩa này. Ngoài ra, nếu bạn chạy nó vào, vì vậy, hãy chạy phần tiến trong các epoch khác nhau. Vì vậy, nếu không, việc thiếu những dòng đó cũng sẽ tạo ra một thông báo lỗi. Vì vậy, để tôi lưu lại điều đó. Và bây giờ chúng ta muốn triển khai phần ngược. Vì vậy, bây giờ chúng ta hãy triển khai phương thức ngược. Và chúng ta nhận được các giá trị D từ lớp dày đặc. Vì vậy, chúng ta vẫn chưa có lớp dày đặc. Và chúng ta cũng sẽ triển khai điều này. Vì vậy, chúng ta bắt đầu từ phần ngược. Và có lẽ bạn cũng nên ghi chú và viết vào mã của mình, OK, DHT là các đầu vào từ lớp dày đặc. Vì vậy, những gì tôi sẽ làm bây giờ, vì phần này hơi phức tạp hơn. Và nó là một phần rất kỹ thuật, vì vậy tôi không viết trực tiếp. Tôi chỉ sao chép và dán nó từ một mã đã hoạt động. Nhưng nó, tất nhiên, vẫn muốn giải thích cho bạn những gì nó làm. Vì vậy, tất nhiên, chúng ta muốn gọi tất cả các biến này. Vì vậy, đừng quên T, H và C, có lẽ theo thứ tự này. Nó giúp ghi nhớ nó. Sau đó chúng ta cần tất cả thông tin từ những cổng khác nhau đó. Và tất nhiên, chúng ta cần nhân các giá trị đó tại một thời điểm nào đó với CT hoặc một số trong các giá trị. Và chúng ta cũng muốn gọi các hàm kích hoạt khác nhau nơi chúng ta đã tính. Tất cả các giá trị đó cho mọi điểm thời gian trong phần tiến. Đây một lần nữa là phần này khi chúng ta gọi chính OLSTM. Vì vậy, bây giờ chúng ta cần các mục nhập đó. Một lần nữa, chúng ta cần nó vì chúng ta phải nhân đạo hàm bên ngoài với đạo hàm bên trong của các hàm kích hoạt đó và đạo hàm bên trong.
được tạo ra bằng cách sử dụng đầu vào trong cả hai trường hợp cho sigmoid và cho tiếp tuyến hyperbol. Vì vậy, chúng có các thuộc tính tương tự. Và sau đó chúng ta nhân các đạo hàm này với các đạo hàm khác với các giá trị D. Nhưng vấn đề là chúng ta có các đầu vào này ở đây mà chúng ta cần để tính toán đạo hàm bên trong. Vì vậy, chúng ta cần gọi tất cả các hàm kích hoạt. Vì vậy, bây giờ chúng ta hãy bắt đầu với giá trị đầu tiên từ điểm thời gian cuối cùng. Vì vậy, chúng ta chỉ nhận được DHT là một vector. Vì vậy, đối với mọi trạng thái. Vì vậy, đối với mọi điểm thời gian, chúng ta có nhiều trạng thái như chúng ta đã triển khai ở đầu, O và neuron. Vì vậy, đây là vector, hãy nói độ dài 200 hoặc một cái gì đó. Và bây giờ chúng ta bắt đầu với quá trình truyền ngược theo thời gian thực tế. Vì vậy, hãy để tôi tạo một số khoảng trống ở đây. Bạn muốn triển khai mọi thứ ở đây. Vì vậy, đó là phương pháp ngược của chúng ta. Tôi muốn hiển thị điều này một lần nữa. Và bây giờ chúng ta bắt đầu lan truyền ngược theo thời gian. Vì vậy, trước hết, chúng ta trích xuất XT và chúng ta cũng muốn định hình lại nó. Chỉ để đảm bảo rằng các phép toán NP-DOT sẽ hoạt động. Và sau đó hãy nhớ, đạo hàm bên ngoài đầu tiên là tiếp tuyến Hyperbolicus, nơi chúng ta sử dụng THD làm đầu vào, nhân đạo hàm bên trong này, và điều đó tạo ra một đầu ra. Và chúng ta sẽ cần đầu ra này khá nhiều. Và bạn thấy đấy, chúng ta cần THD cho mọi bước thời gian. Và đóng góp cho THD đến trực tiếp từ hàm mất mát hoặc từ hàm mất mát. Mà tất nhiên đã đi qua lớp dày đặc. Nhưng nó cũng đến từ ô liền kề theo thời gian. Nhưng đối với bước đầu tiên trong thời gian, tất nhiên, không có ô liền kề trong tương lai. Vì vậy, chúng ta chỉ lấy giá trị này làm giá trị ban đầu và thêm nó vào đây. Nhưng sau đó chúng ta phải tính toán lại DHT ở cuối vòng lặp. Có lẽ tôi thực sự chỉ cần sao chép và dán nó trước, bởi vì sau đó bạn sẽ thấy nó đến từ đâu. Vì vậy, tất nhiên, chúng ta không có tất cả các đạo hàm khác, bạn biết đấy, đó là lý do tại sao chúng ta nhận được một thông báo lỗi. Nhưng đó là nơi chúng ta phải tính toán DHT, và chúng ta phải làm điều này cho bước tiếp theo trong thời gian. Vì vậy, chúng ta phải tính toán giá trị này và cắm nó vào phương thức ngược. Và sau đó nó phải có thông tin từ ô hiện tại này, bởi vì đối với ô tiếp theo thời gian, chúng ta cần sử dụng nó để tính đạo hàm này, mà còn từ sự mất mát trực tiếp từ điểm thời gian này. Và vì chúng ta tính DHD cho điểm thời gian tiếp theo hướng ngược lại, thì chúng ta phải có T-1 ở đây nếu đây là thời gian hiện tại T, và sau đó chúng ta phải sửa giá trị DHT cho điểm tiếp theo trong thời gian mà chúng ta có thể tính một đạo. Ok, vậy thì chúng ta có đạo hàm ngoài cùng. Và với điều đó, chúng ta có thể tính CT với các cổng khác nhau này, F, I và C ngã ba, cho chúng ta các đạo hàm. Chúng ta có sử dụng MP và P nhân không? Bởi vì trong phần tiến, chúng cũng đang được nhân theo phần tử. Hãy cẩn thận, phải có P-1 ở đây. Và sau đó chúng ta thêm tất cả các đạo hàm của các hàm kích hoạt.
với tất cả các đạo hàm của hàm kích hoạt. Vì vậy, do đó, chúng ta có tất cả các đạo hàm bên ngoài, và bây giờ chúng ta có thể bắt đầu với việc tính toán các đạo hàm của tất cả các đối tượng có thể học. Vì vậy, khi bạn làm điều đó, hãy đảm bảo rằng bạn gắn các giá trị đó một cách chính xác cho các tên biến đó để bạn không nhầm lẫn. Chẳng hạn như lựa chọn thay thế của sigmoid của cổng quên với. Có thể học từ, hãy nói cổng đầu ra. Vì vậy, xin vui lòng đảm bảo, giống như trong trường hợp của tôi, luôn có một ép nơi nó nên được, và sau đó bạn thực hiện chính xác cùng một điều cho tất cả các cổng khác. Vì vậy, bạn làm điều này cho cổng đầu vào. Bạn thấy đó là rất nhiều mã, và đó là phần tinh tế nhất nếu bạn triển khai điều này, vì ngay cả khi bạn đã làm toán một cách chính xác, và bạn biết mình đang làm gì, thì bạn vẫn có thể bị lỗi chính tả, đặc biệt là trong phần này đây cũng có thể trừ một xuất phát từ các phát sinh từ cấu trúc cụ thể của bài hát của chúng ta. Chúng ta làm điều này cho cổng đầu vào. Chúng ta cũng làm điều tương tự cho cổng đầu ra. Và cuối cùng, chúng ta làm điều đó cho những biến có chỉ số V, và sau đó chúng ta hoàn thành với phần lan truyền ngược. Vì vậy, tôi chỉ cần cuộn qua phần lan truyền ngược một lần nữa. Chúng ta có lẽ vẫn muốn theo dõi của tuổi. Vì vậy mặc dù chúng ta chỉ gọi tuổi ở đây, có lẽ chúng ta vẫn nên lưu tuổi. Vì vậy có lẽ chúng ta chỉ nên nói Bill H bằng H. Vì vậy tôi chỉ cần cuộn qua. Phần ngược một lần nữa để bạn có thể so sánh mã của mình với mã của tôi. Vì vậy, chúng ta chỉ cần gọi tất cả các biến này, vì chúng ta sẽ cần H và C cho các bước thời gian khác nhau. Tất nhiên, chúng ta cũng gọi các hàm kích hoạt của mình, đảm bảo rằng chúng có sự gắn đúng. Sau đó, chúng ta bắt đầu với giá trị ban đầu của lan truyền ngược theo thời gian, xuất phát từ mất mát thông qua lớp dày. Và sau đó chúng ta bắt đầu với phần lan truyền ngược thực tế, nơi chúng ta tính toán các đạo hàm ngoài cùng nhất. Trước hết, tiếp tuyến hyperbolic là đúng, và sau đó CT. Vì vậy, DCT, DFT, DCT, DIT, DCT, DC ngã ba T, và sau đó chúng ta tính các đạo hàm của các hàm kích hoạt khác nhau. Và sau đó, chúng ta có thể tính toán các thay đổi của tất cả các đối tượng có thể học. Được rồi. Vì vậy sau đó, chúng tôi hy vọng rằng không có bệnh hạ đường huyết. Và sau đó, chúng tôi thực sự đã sẵn sàng để kiểm tra quá trình truyền ngược của mình. Và để kiểm tra toàn bộ quá trình truyền ngược. Và do đó, chúng tôi sẽ sử dụng tập lệnh của chúng tôi, nơi chúng tôi kiểm tra việc chạy LSTM của chúng tôi. Và trước khi chúng ta sửa đổi bộ tối ưu hóa của mình,
và sử dụng bộ tối ưu hóa. Chúng ta chỉ muốn đảm bảo rằng quá trình truyền ngược của chúng ta hoạt động, và đó là đối tượng của chương tiếp theo.